Một câu nói của Donald Trump đủ làm giới địa chính trị phải ngồi thẳng lưng. Đừng đem bom nguyên tử ra dọa Việt Nam. Các bạn sẽ không thắng được họ bằng nỗi sợ. Nghe như lời bông đùa, nhưng thật ra là một ván bài lật ngửa về quyền lực. Bởi bom hạt nhân vốn là công cụ răn đe, không cần nổ vẫn khiến đối thủ tự lùi. Vậy tại sao Việt Nam lại là ngoại lệ? Trong video này, Bí mật tin tức sẽ giải mã lớp bí mật nằm sau hai chữ Việt Nam. Một dân tộc từng đi qua bom đạn thật, nhưng thứ còn lại không phải thù hận, mà là kỷ luật, cộng đồng và sức mạnh mềm từ lòng nhân ái. Từ hầm trú ẩn đến bàn cơm thời bình, từ trí tuệ dân gian đến sáng tạo linh hoạt, người Việt có cách biến thử thách thành thế đứng. Và đó mới là điều khiến những lời đe dọa trở nên vô hiệu. Khi một câu nói gắn với cái tên Donald Trump và cụm từ bom nguyên tử được lan truyền rộng rãi, phản ứng đầu tiên của thế giới luôn là dựng tai lên nghe. Không phải vì Trump lúc nào cũng đúng, mà vì ông ta hiểu rất rõ cách quyền lực vận hành trong địa chính trị không chỉ bằng hành động mà bằng thông điệp. Và thông điệp mạnh nhất của thời đại này không phải lời hứa, mà là lời răn đe. Vũ khí hạt nhân, suy cho cùng, là công cụ của tâm lý chiến. Nó không cần nổ vẫn có thể khiến một đối thủ tự chồn, tự chia rẽ, tự tính đường lùi. Nhưng chính vì vậy, khi xuất hiện một câu kiểu đừng đem vũ khí hạt nhân ra dọa Việt Nam, sẽ không thắng được họ bằng nỗi sợ. Nó trở thành một ván bài lật ngửa. Bởi nó thừa nhận một điều mà các cường quốc thường không thích nói ra: răn đe có giới hạn. Nỗi sợ không phải lúc nào cũng nghe lời. Có những dân tộc càng bị dọa càng tỉnh, càng bị ép càng bền. Và Việt Nam trong rất nhiều phân tích chiến lược hay bị xếp vào nhóm khó bẻ bằng tâm lý. Lý do không nằm ở chuyện người Việt thích chiến tranh hay coi thường cái chết. Không, Việt Nam hiểu chiến tranh là gì nên mới hiểu sâu cái giá của nỗi sợ. Người Việt biết sợ chứ. Sợ mất người thân, sợ tan nhà, sợ con cái không còn tương lai. Chỉ khác ở chỗ nỗi sợ không được phép cầm lái. Nó bị đặt xuống dưới thứ quan trọng hơn: gia đình, cộng đồng, quê hương, phẩm giá. Trong văn hóa sống của Việt Nam có một luật ngầm rất đời: chuyện lớn thì nắm tay nhau mà qua, chứ không ai được hoảng loạn để làm gãy cả tập thể. Đó là trí tuệ dân gian, không viết thành sách nhưng đi vào máu. Chính cái nền ấy khiến mọi chiến lược dựa trên dọa nạt gặp một vấn đề khó chịu. Nếu mục tiêu là làm đối phương sụp trước khi đánh, thì phải tìm cho ra điểm yếu tinh thần. Nhưng Việt Nam lại có thói quen biến điểm yếu thành điểm tựa. Thiếu thốn thì xoay, bị phong tỏa thì mở đường khác, bị dồn ép thì sáng tạo linh hoạt để sống. Cái linh hoạt ở đây không phải khôn lỏi, mà là bản lĩnh tồn tại, không buông, không gãy, không tự vứt mình cho nỗi sợ dắt đi. Trong tâm lý chiến, người ta hay tính bằng con số: bao nhiêu phần trăm dân chúng sẽ hoảng loạn, bao nhiêu phần trăm sẽ phản đối, bao nhiêu phần trăm sẽ đòi đầu hàng. Nhưng có một biến số rất khó đo: ký ức tập thể. Việt Nam là một đất nước đã đi qua đủ loại thử thách để hình thành một phản xạ hiếm, bình tĩnh trước biến cố. Không phải lúc nào cũng cứng rắn bằng lời nói, mà cứng rắn bằng nhịp sống. Trong những giai đoạn khó khăn nhất, người Việt vẫn giữ được một thứ nghe tưởng nhỏ nhưng lại là gốc: bữa cơm chung, lời hỏi thăm, sự đùm bọc. Một dân tộc còn giữ được nhịp đó rất khó bị đánh gục chỉ bằng tiếng gầm. Vì thế, nếu coi câu nói được lan truyền kia là một tín hiệu, thì tín hiệu ấy đánh vào đúng chỗ nhạy cảm của địa chính trị hiện đại. Sức mạnh cứng không tự động tạo ra chiến thắng. Có thể bạn có tên lửa, có đầu đạn, có tàu sân bay, nhưng bạn không thể chắc rằng đối phương sẽ run như bạn muốn. Đặc biệt là khi đối phương có một thứ sức mạnh mềm Việt Nam mà nhiều người chỉ thấy rõ sau khi đã thử đè: sức chịu đựng, sự gắn kết và một kiểu nhân ái khiến đối thủ khó biến họ thành kẻ cực đoan. Có một nghịch lý mà giới chiến lược hiểu rất rõ: muốn thắng bằng nỗi sợ, phải khiến đối phương tin rằng mình đơn độc. Nhưng Việt Nam lại lớn lên bằng cảm giác không ai bị bỏ lại. Từ làng xóm đến thành thị, từ thời chiến đến thời bình, người Việt có xu hướng kéo nhau lại khi gặp biến. Và khi một xã hội kéo nhau lại, nỗi sợ mất tác dụng như một loại độc. Nó có thể lan, nhưng không đủ để làm tê liệt. Nó chạm vào mỗi người, rồi bị cộng đồng kéo ra. Trong câu chuyện này, Donald Trump chỉ là cái tên bật đèn cho một bí mật sâu hơn. Việt Nam không cần phải sở hữu bom nguyên tử để khiến người ta dè chừng. Việt Nam khiến người ta dè chừng bằng thứ khó đối phó hơn: tâm thế không dễ khuất phục. Một quốc gia biết giá trị hòa bình nhưng không yếu mềm, biết hợp tác nhưng không lệ thuộc, biết mềm mỏng nhưng không dễ bị dọa.
Đó là nước cờ cao tay của một dân tộc không đi tìm vinh quang bằng lời gào, mà đi tìm thế đứng bằng kỷ luật và trí tuệ. Và khi người ta hỏi rốt cuộc điểm miễn nhiễm với nỗi sợ của Việt Nam nằm ở đâu, câu trả lời không nằm trong kho vũ khí, mà nằm trong cách người Việt nhìn đời, có thể lo, có thể đau, nhưng không tự đánh mất mình. Nỗi sợ chỉ là một cơn gió, còn cái gốc nếu đã bám sâu thì bão cũng khó nhổ. Sau câu nói ấy, điều đáng chú ý nhất không nằm ở những tranh luận cao siêu, mà nằm ở phản ứng của con người. Những đoạn trích lan đi rất nhanh, và người ta dừng lại ở đúng một điểm: không thắng được Việt Nam bằng nỗi sợ. Nhiều bình luận của người Việt chỉ vài chữ, mộc mạc nhưng chắc như đóng cọc. Có người viết rằng họ không run trước bom, điều họ sợ là đánh mất thứ làm mình thành người. Nghe giản dị, nhưng nó dựng lên một ranh giới mà mọi chiến lược răn đe đều khó vượt. Răn đe chỉ hiệu quả khi đối phương chấp nhận để nỗi sợ dắt mũi. Còn khi đối phương coi phẩm giá và tình người là giới hạn cuối cùng, lời dọa sẽ tự hụt hơi. Từ đó, câu chuyện kéo người ta quay về Hà Nội năm 1972. Tiếng còi báo động xé đêm, người dân ôm nhau chạy xuống hầm trú ẩn. Bầu trời đỏ rực, mặt đất rung lên từng đợt. Ở nhiều nơi khác, chỉ bấy nhiêu đã đủ làm một thành phố tê liệt. Nhưng ở Hà Nội, nỗi sợ có mặt, rõ ràng và thật, chỉ là nó không được phép cầm lái. Bởi nếu ai cũng chỉ sợ cho riêng mình, thì trẻ con ai bế, người già ai dắt, hàng xóm ai cứu. Có những khoảnh khắc, bản năng sinh tồn không còn là chạy cho thoát, mà là giữ nhau để sống. Giữa tiếng nổ vẫn có tiếng hát. Chi tiết ấy nghe qua tưởng lạ, nhưng lại là chìa khóa để hiểu tâm thế Việt Nam. Người ta hát không phải để quên sợ, mà để kéo nhịp tim về lại đúng chỗ. Khi bom đạn làm mọi thứ hỗn loạn, một câu hát quen khiến con người nhớ mình vẫn còn là con người, vẫn còn có ngày mai. Người lớn hát để trẻ con bớt hoảng, trẻ con nghe để tin rằng người lớn chưa gục. Trong hầm trú ẩn chật hẹp, tiếng hát trở thành sợi dây nối cả xóm lại với nhau. Đó là trí tuệ dân gian, không cần lời lẽ lớn, chỉ cần một hành động đủ giữ tập thể đứng vững. Rồi khi bước ra khỏi đổ nát, người ta không chỉ tìm lại mái nhà, mà tìm lại nhau. Một bát cơm ít ỏi vẫn chia, một chỗ đứng vẫn nhường, một lời hỏi thăm vẫn giữ. Sáng tạo linh hoạt của người Việt không chỉ nằm ở việc xoay sở vật chất, mà nằm ở việc xoay sở tinh thần, giữ trật tự trong biến cố, giữ bình tĩnh trong bất trắc, giữ phần người trong đau đớn. Sức mạnh mềm Việt Nam cũng nằm ở đó. Nó không ồn ào, không phô trương, nhưng khiến một xã hội rất khó bị bẻ gãy từ bên trong, vì cái lõi của xã hội ấy không đặt trên sợ hãi, mà đặt trên sự gắn kết. Vì vậy, lời đe dọa kiểu bom nguyên tử thường trượt khỏi mục tiêu khi chạm vào Việt Nam. Vũ khí hạt nhân tồn tại để ép đối phương tin rằng không còn lựa chọn nào khác ngoài khuất phục. Nhưng với Việt Nam, lựa chọn khuất phục vì sợ không dễ đi qua cánh cửa lòng người. Không phải vì người Việt liều lĩnh hay coi nhẹ sinh mạng, mà vì họ đã sống đủ lâu với mất mát để hiểu điều gì đáng giữ. Nhà cửa có thể xây lại, ruộng vườn có thể trồng lại, một thành phố có thể hồi sinh. Nhưng nếu đánh mất nhân tính và tình người, thì mọi thứ còn lại cũng trở nên rỗng. Có đứng trên đống thắng lợi cũng chỉ là thua. Có một lát cắt khiến mọi lập luận về thù hận bỗng yếu đi. Một người mẹ ôm đứa con bị thương vì chiến tranh. Khi được hỏi có hận không, bà chỉ lắc đầu và nói bà chỉ mong không còn đứa trẻ nào phải chịu như con mình, dù ở bất kỳ đâu. Một phóng viên Mỹ đã viết lại câu chuyện ấy trên Washington Post. Điều đáng nói không phải là tờ báo, mà là bản chất của sức mạnh. Lòng nhân ái như vậy không làm người Việt yếu đi. Nó làm họ bền bỉ hơn, vì nó giữ họ khỏi vòng xoáy trả thù, khỏi sự tàn nhẫn tự ăn mòn chính mình. Một dân tộc biết kìm lại hận thù để giữ phần người thường là dân tộc khó khuất phục nhất. Đặt vào khung địa chính trị, thông điệp hiện ra rất rõ: thắng bằng nỗi sợ chỉ hiệu quả khi đối phương tin mình đơn độc. Còn ở Việt Nam, cảm giác đơn độc hiếm khi tồn tại lâu. Khi biến cố xảy ra, người ta kéo nhau lại. Khi khó khăn ập đến, người ta cùng gánh. Khi đau, người ta vẫn cố giữ phần người để không biến mình thành bản sao của cái ác. Bởi vậy, câu nói của Trump về bom nguyên tử, dù gây tranh cãi, vẫn chạm vào một điều lớn hơn: có những giới hạn mà quyền lực cứng không vượt nổi. Và Việt Nam đã nhiều lần chứng minh giới hạn ấy chính là trái tim biết thương người, biết giữ nhau và biết đứng dậy sau bão tố. Nếu coi câu nói của Trump là một cái gương, thì cái gương đó không chỉ phản chiếu Việt Nam, mà còn phản chiếu nỗi lo của chính những người tin vào sức mạnh cứng.
Vì sao một người từng quen dùng đòn răn đe lại nhắc Việt Nam theo cách đừng dọa bằng bom nguyên tử? Bởi trong địa chính trị, thứ nguy hiểm nhất không phải là kẻ yếu, mà là kẻ không bị điều khiển bằng sợ hãi. Và Việt Nam thuộc nhóm hiếm, càng bị đe, càng bình tĩnh, càng bị ép, càng tìm ra đường sống. Trong giới chiến lược, người ta hay nói về một kiểu thất bại rất đắng, thất bại vì hiểu sai đối thủ. Có những quốc gia chỉ cần nghe tiếng gõ cửa đã tự mở. Nhưng cũng có những quốc gia càng gõ mạnh họ càng đóng chặt, không phải vì ngang, mà vì họ đã từng mất quá nhiều để hiểu rằng nhượng bộ vì sợ là cái hố không đáy. Việt Nam đi qua chiến tranh bằng cách đó, không phải không đau, mà không để đau biến mình thành kẻ đầu hàng. Khi một dân tộc đã tập được thói quen tự đứng dậy, chiến lược dọa cho họ gãy tự nhiên bị vô hiệu hóa. Điều này dẫn tới một bí mật thú vị. Việt Nam không cần sở hữu thứ vũ khí khiến người khác sợ, mà vẫn khiến người khác phải dè chừng. Dè chừng ở đây không phải vì Việt Nam hiếu chiến, mà vì Việt Nam khó bị ép đi sai nhịp. Nỗi sợ thường khiến một quốc gia vội vã, mất bình tĩnh, tự bước vào cái bẫy của đối phương. Còn Việt Nam, từ trải nghiệm lịch sử, lại hình thành một phản xạ gần như bản năng, chậm mà chắc, mềm mà không gãy, chịu được áp lực dài hơi. Và đó là lúc sáng tạo linh hoạt bước từ đời sống dân gian lên thành bản lĩnh quốc gia. Người Việt có một thứ tư duy rất lạ mà ai sống lâu ở đây đều nhận ra. Không đâm đầu vào tường, nhưng cũng không chui xuống đất. Khi gặp bão, họ không đứng im để hứng, họ xoay mái, chống cột, dọn đường thoát nước. Khi gặp kẹt, họ không gào lên cho hả, họ tìm cách mở nút. Cái thói quen xoay ấy, nếu nhìn bằng con mắt chiến lược, chính là năng lực thích ứng. Và năng lực thích ứng là thứ làm các cường quốc khó tính nhất, vì nó khiến dự đoán trở nên sai liên tục. Đó cũng là lý do vì sao nhiều người quốc tế nhìn Việt Nam rồi nói một câu nghe tưởng xã giao mà thật ra là nhận xét lại. Việt Nam có vẻ hiền, nhưng không dễ bị dắt. Cái hiền của Việt Nam không phải yếu, mà là chọn hòa bình như một nguyên tắc sống. Việt Nam không khoái đụng độ, không thích phô trương, không ham tiếng ồn. Nhưng khi bị chạm vào những giới hạn sống còn, phản ứng của Việt Nam thường rất rõ, không nhảy dựng, không mất bình tĩnh, nhưng cũng không lùi khỏi cái gốc. Tức là trong mọi cuộc mặc cả, Việt Nam luôn giữ một điều kiện ngầm, không ai được ép Việt Nam đánh mất tư thế. Chính tư thế ấy mới là thứ khiến răn đe hạt nhân khó phát huy. Bom nguyên tử, dù kinh khủng, vẫn là một thông điệp dựa trên giả định rằng đối phương sẽ sợ đến mức tự gục. Nhưng Việt Nam là một dân tộc từng chứng kiến điều kinh khủng nhất của chiến tranh, mà vẫn giữ được nhịp sống, giữ được cộng đồng, giữ được lòng nhân ái. Khi một xã hội có vaccine tinh thần như vậy, lời dọa chỉ còn là tiếng gió. Nó vẫn làm lạnh gáy, nhưng không đủ làm tê liệt. Lúc này, câu chuyện không còn là Việt Nam có sợ bom hay không, mà là Việt Nam chọn cách đứng trong thế giới ra sao. Và câu trả lời nằm ở chỗ rất đời. Việt Nam đặt trọng tâm vào sự ổn định, vào hòa bình, vào phát triển, nhưng luôn giữ khả năng tự vệ đủ chắc để không ai coi thường. Người Việt không thích khoe cơ bắp, người Việt thích làm cho đối phương phải tự tính toán. Một quốc gia mạnh nhất không phải là quốc gia nói tôi sẽ đánh, mà là quốc gia khiến người khác nghĩ đánh họ không đáng. Đây cũng là điểm khiến lời nhắc của Trump trở nên đáng suy ngẫm. Ông ta không ca ngợi Việt Nam kiểu hoa mỹ. Ông ta, theo cách của một người thực dụng, đang nói về hiệu quả của chiến lược. Nếu bom nguyên tử là cây gậy của nỗi sợ, thì Việt Nam là nơi cây gậy đó dễ gãy. Vì Việt Nam đã quen sống trong nghịch cảnh, đã quen tự phục hồi, đã quen biến mất mát thành kỷ luật và đoàn kết. Trí tuệ dân gian ở đây không phải câu khẩu hiệu, mà là cách một dân tộc tự gian mình. Khó mấy cũng không được loạn, đau mấy cũng không được mất người. Và khi nhìn Việt Nam bằng lăng kính ấy, người ta sẽ thấy một điều rất ngược đời nhưng rất thật. Sức mạnh mềm Việt Nam không chỉ khiến người ta muốn đến, muốn hợp tác, muốn tin, nó còn khiến những kẻ định dọa nạt phải cân nhắc lại ngôn ngữ của mình. Bởi dọa một người đang run thì dễ, dọa một người bình tĩnh thì khó. Dọa một xã hội chia rẽ thì dễ, dọa một xã hội biết giữ nhau thì khó. Việt Nam đứng vững bằng cái khó đó. Sau phát biểu của Trump, điều đáng chú ý không phải là chuyện một câu nói lan nhanh đến mức nào, mà là cách cả thế giới đọc câu nói đó như đọc một dấu hiệu thời đại. CNN dành hẳn một chuyên mục để phân tích, gọi đây là lời tuyên bố gây chấn động, nhưng đồng thời là lời nhắc về giới hạn của quyền lực hạt nhân. BBC bình luận rằng Trump không nói về chiến tranh, ông nói về con người.
Brewer thì giật tít theo hướng khiến người ta phải tự hỏi lại sức mạnh thật sự có phải nằm trong bom nguyên tử hay không. Từ châu Âu, các kênh như Die Welt, France 24, Sky News cũng nhập cuộc. Một bình luận viên người Đức nhìn ra điều kỳ lạ mà lại rất đáng mừng. Một cường quốc phương Tây lại lên tiếng tôn vinh một dân tộc từng chịu bom đạn của chính họ, như một tín hiệu rằng nhân loại đang học cách tôn trọng lẫn nhau thay vì chỉ khoe cơ bắp. Ở Mỹ, giới học giả bàn luận sôi nổi. Thậm chí có giáo sư từ Đại học Harvard viết rằng Trump nhắc đến Việt Nam không phải như đối thủ cũ, mà như tấm gương phản chiếu cho chính nước Mỹ. Sức mạnh không chỉ là quân sự, mà là khả năng vượt qua nỗi đau. Rồi câu chuyện vượt ra khỏi trục Mỹ, Âu và chạm vào những vùng đất hiểu bom nguyên tử bằng vết sẹo lịch sử. Ở Nhật Bản, nơi từng là nạn nhân của bom nguyên tử, sự chú ý dành cho phát biểu của Trump mang một sắc thái khác hẳn. Asahi Shimbun bình luận theo hướng rất Nhật, có lẽ không ai hiểu giá trị của hòa bình hơn những người từng chịu đựng chiến tranh. Việt Nam và Nhật Bản, dù khác nhau về văn hóa, lại chung một bài học: sức mạnh thật sự là biết đứng dậy và xây dựng lại từ đổ nát. Ở Ấn Độ, The Times of India đăng bài với tiêu đề Việt Nam, linh hồn bất khuất của châu Á. Tác giả kéo phát biểu của Trump về gần một triết lý cổ xưa trong Bhagavad Gita: chiến thắng lớn nhất là chiến thắng chính mình. Và trong mắt họ, Việt Nam đã làm được điều đó, không phải một lần mà nhiều lần qua nhiều thế hệ. Còn ở Trung Đông, nơi xung đột thường xuyên khiến người ta mệt mỏi vì hận thù, một nhà báo Ai Cập nói trên Al Jazeera một câu ngắn mà như đập thẳng vào tim: người Việt không chỉ chiến thắng quân thù, họ còn chiến thắng hận thù. Nhưng nếu chỉ dừng ở những lời tán dương của truyền thông, câu chuyện sẽ dễ trôi vào cảm xúc nhất thời. Điều khiến Việt Nam trở thành biểu tượng trong mắt người ngoài nằm ở chỗ Việt Nam chứng minh sức mạnh mềm bằng hành vi, không bằng khẩu hiệu. Trump từng nhấn rằng Việt Nam không có kho vũ khí hạt nhân, không phải siêu cường, nhưng lại có một trong những đội ngũ quốc phòng kỷ luật và kiên định nhất, không phải vì sợ lệnh, mà vì tin vào nhiệm vụ bảo vệ đất nước. Khi một quốc gia bảo vệ mình bằng niềm tin, mọi phép tính dựa trên nỗi sợ sẽ trở nên thiếu dữ liệu. Và cái hay của Việt Nam là tinh thần ấy không chỉ nằm trong doanh trại, mà nằm trong đời sống thường nhật. Người ta thường nghĩ thời bình là yên ổn, là hết chuyện. Nhưng với Việt Nam, thời bình là xây hòa bình từng ngày bằng những thứ nhỏ tới mức nhiều người bỏ qua. Một người nông dân nhường phần lúa cho gia đình khó khăn hơn. Một người mẹ bán hàng rong vẫn chắt chiu giúp hàng xóm lúc trái gió trở trời. Một thương binh ngồi vá xe bên lề đường vẫn cười hiền với khách lạ. Những chi tiết ấy chính là trí tuệ dân gian ở dạng đẹp nhất. Sống tử tế không phải để được khen, mà vì đó là cách giữ cộng đồng đứng vững. Rồi có những lát cắt khiến người ta thật sự ngả mũ, vì nó trả lời thẳng cho câu hỏi: hòa bình được giữ bằng gì? Ở Trường Sa, người chiến sĩ hải quân giữa sóng to gió lớn sẵn sàng cứu ngư dân nước ngoài. Khi biển nổi giận, màu cờ trên vai áo không còn là ranh giới, mà là trách nhiệm của con người với con người. Một dân tộc từng bị chiến tranh đốt cháy, vậy mà trong thời bình lại chọn cứu người, kể cả người không cùng quốc tịch, thì đó không phải là yếu mềm, đó là bản lĩnh. Và bản lĩnh ấy mới là thứ khiến thế giới nghe câu đừng mang bom nguyên tử ra dọa Việt Nam, mà hiểu rằng đây không chỉ là chuyện răn đe, mà là chuyện nhân cách quốc gia. Điều sâu nhất nằm ở chỗ này: Việt Nam không quên quá khứ, nhưng cũng không sống trong quá khứ. Việt Nam biến ký ức đau thương thành sức mạnh để đi tiếp, biến mất mát thành kỷ luật, biến thử thách thành sáng tạo linh hoạt, và biến chiến thắng lớn nhất thành chiến thắng chính mình. Khi một dân tộc đi qua chiến tranh mà vẫn giữ được lòng nhân ái, thì vũ khí hạt nhân, dù đáng sợ đến đâu, cũng không thể trở thành chiếc chìa khóa để mở cửa khuất phục. Nỗi sợ chỉ làm người ta co lại trong chốc lát, còn một nền tảng được xây bằng tình người, một khi đã chắc, sẽ khiến cả những lời đe dọa nặng nhất cũng phải tự hạ giọng. Khi làn sóng bàn tán ban đầu đi qua, thứ còn lại không phải là chuyện đúng sai của một câu nói, mà là một cảm giác rất thật kính phục. Kính phục một dân tộc nhỏ bé về diện tích, nhưng lại khiến cả những người quen nói chuyện bằng cây gậy, quyền lực phải chọn từ ngữ nhẹ hơn. Trên mạng xã hội, đoạn cắt từ bài phát biểu được chia sẻ hàng triệu lần. Trong dòng bình luận của người Việt, có những câu ngắn đến mức tưởng như không đủ lập luận, nhưng lại mạnh vì nó chạm thẳng vào lõi: chúng tôi không sợ bom, chỉ sợ mất nhân tính. Việt Nam đất nước nhỏ, trái tim lớn. Đáng nói là phản ứng ấy không chỉ có ở người Việt. Ở châu Phi, nơi nhiều quốc gia từng đi qua thân phận thuộc địa,
cảm xúc còn mãnh liệt hơn. Một phóng viên Kenya viết rằng Việt Nam là bằng chứng không có dân tộc nào nhỏ bé nếu họ có niềm tin. Báo chí Nam Phi ví Việt Nam như ngọn đèn nhỏ soi sáng cho những dân tộc từng bị lãng quên. Ở Nigeria, có tờ báo viết rằng người Việt đã dạy thế giới một điều rất khó: kẻ mạnh là kẻ biết tha thứ. Nghe tưởng như câu chữ đẹp, nhưng đặt vào những vùng đất đã mỏi mệt vì hận thù, nó trở thành một lời cầu mong. Ở Trung Quốc, truyền thông chính thống im lặng, nhưng trên mạng xã hội thì bàn luận sôi nổi. Có một bình luận được chia sẻ rất nhiều, dù có thể khác nhau, không thể phủ nhận Việt Nam là dân tộc đáng khâm phục. Và câu kết còn đáng suy nghĩ hơn: nếu mỗi quốc gia đều giữ được lòng nhân ái như Việt Nam, thế giới đã yên bình hơn nhiều. Một câu như vậy không phải lời tâng bốc, nó là sự thừa nhận rằng sức mạnh mềm Việt Nam không nằm ở việc nói hay, mà nằm ở việc sống được. Trong khu vực Đông Nam Á, các nước láng giềng như Singapore, Malaysia, Indonesia cũng dành sự tôn trọng, bởi họ nhìn Việt Nam rất gần, hiểu Việt Nam không phải hình tượng trên sách báo. Việt Nam là một xã hội thật, có lao động, có áp lực, có vất vả, có lúc va đập, nhưng vẫn giữ được một nền nếp đặc biệt. Khi biến cố đến, người ta có xu hướng kéo nhau lại. Cái tinh thần không bỏ rơi nhau, đó là thứ khiến mọi chiến lược dựa trên chia rẽ khó phát huy. Rồi câu chuyện bước vào tầng đắt nhất khi truyền thông bớt ồn, giới học giả và các diễn đàn quốc tế bắt đầu gọi tên Việt Nam theo một cách khác. Có bài viết trên tạp chí Foreign Affairs nói rằng nếu có quốc gia nào xứng đáng được gọi là chiến binh của hòa bình, đó là Việt Nam. Ở Mỹ, các talk show chính trị cũng bàn về chủ đề này, và nhiều người bất ngờ khi thấy khán giả Mỹ đồng tình hiếm có với phát biểu của Trump về Việt Nam. Tại Liên Hợp Quốc, có diễn giả nhắc lại câu nói ấy trong các hội thảo về an ninh toàn cầu. Và một đại diện Bắc Âu nói thẳng, không phải cứ có vũ khí mạnh là có an ninh. An ninh thật sự đến từ lòng tin giữa con người. Cả khán phòng vỗ tay. Những chàng vỗ tay ấy rốt cuộc không chỉ dành cho lời nói, mà dành cho điều Việt Nam đại diện. Nhưng nếu chỉ nói Việt Nam là biểu tượng, người xem vẫn sẽ hỏi: biểu tượng bằng cái gì? Cụ thể ở đâu? Và đây mới là chỗ câu chuyện thấm nhất. Việt Nam không chứng minh bằng lời, Việt Nam chứng minh bằng nhịp sống mỗi ngày. Ở thời bình, người ta thường nghĩ hòa bình là vắng bóng chiến tranh. Còn với Việt Nam, hòa bình là hành trình xây dựng từng ngày bằng những hành động tử tế. Một người nông dân nhường phần lúa của mình cho gia đình khó khăn hơn. Một người mẹ bán hàng rong chắt chiu để giúp người khác qua cơn hoạn nạn. Một thương binh ngồi vá xe bên lề đường, sống bình dị, không kể công, nhưng ánh mắt vẫn sáng và vẫn hiền. Những điều ấy nghe nhỏ, nhưng nó tạo nên một hệ miễn dịch cho xã hội. Khi lòng tốt trở thành thói quen, nỗi sợ khó biến thành hỗn loạn. Và có một hình ảnh khiến nhiều người nước ngoài thật sự ngả mũ. Giữa Trường Sa, người chiến sĩ hải quân sẵn sàng cứu ngư dân nước ngoài giữa sóng to gió lớn. Nếu từng đi qua chiến tranh mà vẫn chọn cứu người, kể cả người không cùng quốc tịch, thì đó không phải là yếu mềm. Đó là bản lĩnh. Bản lĩnh của một dân tộc hiểu cái giá của mất mát nên càng trân trọng sự sống. Và chính lựa chọn ấy mới làm câu không thắng được Việt Nam bằng nỗi sợ trở nên có xương có thịt. Bởi nỗi sợ thường kéo con người về phía ích kỷ, còn Việt Nam lại kéo con người về phía nhau. Người ta có thể xây lại nhà sau chiến tranh. Việt Nam đã làm nhiều hơn thế. Việt Nam xây lại niềm tin. Niềm tin vào cộng đồng, vào khả năng đứng dậy, vào việc con người có thể tốt lên sau bi kịch. Khi một dân tộc giữ được niềm tin đó, mọi lời đe dọa bằng hủy diệt sẽ gặp một bức tường vô hình. Bức tường ấy không làm bằng thép, mà làm bằng tình người và kỷ luật sống. Và vì vậy, có những lúc đáng sợ không còn là lời chê. Nó trở thành một lời nể đáng sợ, vì không dễ khuất phục, vì không dễ bị lôi vào bóng tối, vì đã đi qua địa ngục mà vẫn biết cách sống trong ánh sáng. Điểm làm người ta nể Việt Nam nhất không phải là chuyện đã từng thắng trong chiến tranh, mà là cách Việt Nam chọn mạnh lên khi không còn chiến tranh. Nhiều quốc gia sau bom đạn sẽ hoặc chìm trong hận thù, hoặc kiệt quệ vì ám ảnh. Việt Nam thì khác. Việt Nam bước ra khỏi chiến tranh mà không mang theo thói quen đe dọa ai. Thay vì phô trương vũ khí, Việt Nam phô trương một thứ khó bắt chước hơn. Sự bình tĩnh của một dân tộc đã hiểu cái giá của hỗn loạn, nên càng quý trật tự, càng quý hòa bình. Người ta hay hỏi, một đất nước không chạy theo cuộc đua hạt nhân thì lấy gì để đứng vững giữa thế giới đầy sóng ngầm? Câu trả lời của Việt Nam nằm ở triết lý phòng thủ. Phòng thủ không phải để khoe sức,
mà để giữ bình yên cho dân sống. Thứ triết lý này không phải bỗng dưng xuất hiện, nó được đúc từ lịch sử, từ những năm tháng mà mỗi người dân đều hiểu một bài học, đừng để chiến tranh có cơ hội quay lại. Vì vậy, sự mạnh của Việt Nam thời bình là sự mạnh có kỷ luật, không nóng nảy, không hiếu thắng, nhưng cũng không ngây thơ. Nền tảng của sức mạnh đó nằm ở con người. Một thế hệ đã từng đi qua bom đạn dạy con cháu một kiểu trí tuệ dân gian rất Việt Nam. Làm gì thì làm, phải giữ cái gốc. Cái gốc là gia đình, là cộng đồng, là đạo lý sống với nhau. Nhưng cùng lúc, Việt Nam cũng có một thứ sáng tạo linh hoạt rất hiện đại, học nhanh, thích ứng nhanh, biến cái khó thành cách làm mới. Chính điều này tạo ra một sự chuyển đổi âm thầm mà mạnh mẽ. Vũ khí quan trọng nhất không còn là súng đạn, mà là tri thức, kỷ luật và năng lực tự chủ. Nhìn vào những người trẻ Việt Nam hôm nay sẽ thấy rõ sự chuyển đổi ấy. Họ không lớn lên trong hầm trú ẩn, nhưng họ lớn lên trong một thế giới cạnh tranh khốc liệt, nơi ai chậm là mất phần. Và người trẻ Việt Nam phản ứng theo đúng gen của dân tộc, không kêu than dài dòng, tập trung tìm đường. Có người chọn công nghệ, có người chọn sản xuất, có người chọn nông nghiệp kiểu mới, có người chọn nghiên cứu, có người chọn làm nghề tử tế mà giỏi đến mức không ai thay thế được. Họ có thể không nói những câu đao to búa lớn, nhưng họ đang làm một việc rất lớn, xây năng lực quốc gia từ nền. Điều hay là tinh thần không thắng được Việt Nam bằng nỗi sợ vẫn chảy trong đời sống hiện đại, chỉ thay hình đổi dạng. Ngày trước, nỗi sợ là bom rơi. Bây giờ nỗi sợ là tụt lại, là lệ thuộc, là mất bản sắc giữa dòng chảy toàn cầu. Và phản xạ của Việt Nam vẫn vậy, bám cái gốc nhưng học cái mới, giữ phẩm giá nhưng không tự đóng cửa. Đó là lý do Việt Nam vừa mở rộng hợp tác quốc tế, vừa cố gắng giữ quyền tự chủ trong những lĩnh vực sống còn. Một đất nước muốn đi xa không thể sống bằng cảm xúc, càng không thể sống bằng sự phụ thuộc. Muốn đi xa phải tự làm được những việc khó và phải làm bền bỉ. Ngay trong câu chuyện quốc phòng, thứ khiến người ta nhớ không phải là hình ảnh gầm gừ, mà là hình ảnh người lính trong những khoảnh khắc nhân đạo. Có những lần biển động, tàu gặp nạn, người lính vẫn lao ra kéo người từ sóng dữ lên, bất kể đó là ai. Có người hỏi vì sao liều như vậy, câu trả lời thường rất mộc: biển là nhà, gặp nạn thì cứu. Cái mộc đó nghe tưởng đơn giản, nhưng chính là nền tảng của sức mạnh mềm. Coi mạng sống con người là điều đáng giữ, coi trách nhiệm là điều phải làm. Một dân tộc đặt trách nhiệm lên trước nỗi sợ thường là dân tộc khó bị đe dọa. Và khi ghép tất cả lại, người ta mới hiểu vì sao một câu nói về bom nguyên tử lại có thể dẫn đến câu chuyện về Việt Nam theo cách khác. Bởi bom nguyên tử là biểu tượng của hủy diệt, còn Việt Nam lại là biểu tượng của phục hồi. Một bên là quyền lực ép người khác run, một bên là sức mạnh không để mình gãy. Một bên dựa vào sợ hãi, một bên dựa vào kỷ luật và tình người. Đó là hai hệ giá trị đối lập, và Việt Nam đã chọn đứng về phía hệ giá trị, khiến thế giới bớt tối đi. Nếu có điều gì đáng sợ theo nghĩa tích cực ở Việt Nam, thì đó là khả năng biến biến cố thành bài học, biến đau thành sức bền, biến ký ức chiến tranh thành quyết tâm giữ hòa bình. Nỗi sợ có thể làm một người khựng lại, nhưng một dân tộc đã quen đứng dậy thì rất khó bị khóa bằng nỗi sợ. Và chính sự điềm tĩnh ấy mới là thứ khiến người ta phải cân nhắc lời lẽ khi nhắc đến Việt Nam, kể cả là Donald Trump. Cuối cùng, câu chuyện không nằm ở Donald Trump thích nói gì, hay thế giới thích giật tít ra sao. Câu chuyện nằm ở chỗ có một dân tộc mà nỗi sợ không thể dùng làm chìa khóa. Bom nguyên tử là biểu tượng tối thượng của hủy diệt, còn Việt Nam lại là biểu tượng của phục hồi. Một bên dựa vào việc làm người khác run, một bên dựa vào việc không để mình gãy. Và đó là lý do vì sao chỉ một câu đừng đem vũ khí hạt nhân ra dọa Việt Nam lại khiến nhiều người ngẫm lâu đến vậy. Người Việt không phải sinh ra đã cứng. Người Việt cứng vì đã mềm đủ nhiều, đau đủ nhiều, mất đủ nhiều để hiểu cái gì mới đáng giữ. Đáng giữ không phải là cái tôi hiếu thắng. Đáng giữ là gia đình, là cộng đồng, là phẩm giá, là lòng nhân ái. Trí tuệ dân gian dạy người Việt một điều rất thẳng: sợ thì vẫn sợ, nhưng đừng để sợ làm mình thành người khác. Sáng tạo linh hoạt dạy người Việt một điều còn thẳng hơn: bị chặn đường thì mở lối, bị dồn góc thì dựng thế đứng, khó mấy cũng tìm cách sống cho đàng hoàng. Chính những thứ tưởng đời thường đó mới tạo ra sức mạnh mềm Việt Nam, thứ khiến các cường quốc phải tính lại trước khi lên giọng. Nếu thế giới đang mệt mỏi vì những màn gầm gừ, vì những lời đe dọa hủy diệt, thì Việt Nam lại gửi đi một thông điệp khác:
lặng lẽ nhưng chắc. Hòa bình không phải là món quà xin được. Hòa bình là thứ phải giữ bằng bản lĩnh, không phải bằng thù hận mà bằng kỷ luật, đoàn kết và một trái tim không chịu tối đi. Và giờ tới lượt mỗi người tự trả lời một câu hỏi: điều khiến Việt Nam đáng sợ theo nghĩa tích cực nhất là gì? Ký ức không gục ngã hay lòng nhân ái không bị bẻ cong? Nếu bạn muốn tụi mình tiếp tục giải mã những ván bài quốc tế theo góc nhìn Việt Nam, nhớ đăng ký kênh Bí mật tin tức và để lại bình luận để cùng nói chuyện cho ra ngô ra khoai.